Hello anh em, Mi Game đã quay lại rồi đây. Lần trước tụi mình đã giới thiệu cho mấy bạn mấy tựa game bị cấm về những lý do trời ơi đất hỡi tại các quốc gia khác nhau và được anh em ủng hộ nhiệt liệt. Quả nhiên, không phải ai sinh ra cũng may mắn như ai, đều chơi game thoải mái thả ga mà chả bị ngăn cấm gì cả. Không phụ lòng anh em đã ủng hộ, tụi mình sẽ lại tiếp tục với series những tựa game bị cấm trên thế giới. Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều cái tên bị cấm còn dữ dội hơn nữa. Mấy cái tên lần trước là không có tuổi luôn. Nếu như mấy con game kia chỉ bị cấm ở vài quốc gia vì vài lý do nó không liên quan như là giới tính, bạo lực hay là tội phạm các kiểu thì những cái tên dưới đây nó còn ở tầm cao khác hẳn rồi. Mấy con game này không chỉ bị cấm ở nhiều quốc gia khác nhau mà nhiều tựa game còn bị đè ra chửi bới sâu xé trong thời gian dài. Đặc biệt cái lý do bị cấm còn không thể đỡ nổi luôn. Còn nó như thế nào thì anh em xem tiếp video nhé. Cho ai chưa biết thì Dead Rising là một tựa game zombie khá là kinh điển. Nó đứng ngang hàng với những tượng đài như Left 4 Dead, Resident Evil với độ nổi tiếng và sức ảnh hưởng. Dẫu vậy, số phận của con game này cũng chả mấy suôn sẻ khi mà nó lại bị cấm tại Đức vì lý do vô cùng khó xử. Nói về nội dung, Dead Rising cũng không có gì quá khác biệt khi game chỉ là hành trình người chơi điều khiển nhân vật chính trở thành siêu nhân giết zombie. Điểm thú vị của trò chơi này chính là bạn giết zombie càng nhiều thì điểm càng cao, mà cách giết càng sáng tạo thì lại càng tốt hơn nữa. Nôm na là bạn giết zombie bằng đủ loại đồ vật bạn gặp trên đường ấy, càng quái dị càng tốt vì điểm sẽ vô cùng cao. Lấy ví dụ như người chơi có thể kết hợp găng tay đấm bốc với dao để cosplay Wolverine đi cào cả thế giới, hoặc gắn dao, rựa, lưỡi cưa lên xe đẩy hàng siêu thị để gặt nhiều zombie một lần luôn cho tiện. Nói chung nếu bạn muốn làm khùng làm điên gì cũng được, miễn là sao bạn cảm thấy vui và thoải mái nhất. Nhưng nói vậy thôi, chứ bộ kiểm duyệt Đức thì lại không nghĩ như thế. Cái đề tài con người hay xác chết trở thành zombie là quá bình thường trong thế giới game rồi, nhưng mà ở Đức thì mọi việc lại không đơn giản. Hệ thống kiểm duyệt của họ USK được đánh giá là khắt khe và căng thẳng hơn cả ESRB của Mỹ. Hệ thống này vô cùng khắt khe với những vấn đề liên quan tới bạo lực và những gì liên quan đến con người. Thật ra cũng khó trách, Đức có một lịch sử quá hào hùng và từng là kẻ thù của cả nhân loại cơ mà. Hỏi sao mà không căng cho được. Họ cho rằng zombie trong Dead Rising quá giống con người. Và bắn giết mấy con zombie chính là phương hại đến mạng sống của con người và phản lại nhân loại. Đó là điều cấm kỵ trong hệ thống kiểm duyệt của Đức và thế là toang luôn. Chứ không lẽ chạy ra tay bắt mặt mừng với zombie mới được hả? Toàn bộ series Dead Rising bị cấm cửa hoàn toàn khỏi Đức trừ phi họ có cách để chỉnh sửa lỗi lầm của mình. Nhưng zombie chính là mấu chốt chính của tựa game này. Bây giờ biết biến nó thành cái gì mà vừa không giống người vừa đáng sợ để vừa lòng mấy tay Đức đây. Ngồi làm cái đó thì thôi, thà làm game mới cho xong. Nên game thủ ở Đức vĩnh viễn sẽ chẳng bao giờ được chơi con game này nữa. Mà ngoài Dead Rising ra, Đức còn được xem là một trong những quốc gia vô cùng khắc nghiệt với ngành công nghiệp game. Danh sách game bị cấm tại đất nước này dài như cái số điểm gửi phụ huynh học sinh ấy. Có thể kể đến vài cái tên tiêu biểu như là Quake 3D, Dead Rising, Call of Duty, Dying Light, đủ hết. Không hiểu anh em game thủ ở Đức chơi cái gì để qua ngày luôn. Rockstar đó giờ rất có duyên làm game hay mà cũng có duyên bị cấm game ở các nước luôn. Lần trước thì GTA bị cấm ở Thái Lan chỉ là chuyện mũi thôi, chứ còn game Manhunt 2 còn bị cấm ở khắp nơi trên thế giới kìa. Cụ thể hơn, Manhunt và Manhunt 2 bị cấm ở tổng cộng là 9 quốc gia lớn nhỏ như Đức, Anh, Ý, Malaysia, Ả Rập và một vài nước nữa, đưa tên tuổi Manhunt và Rockstar lên một tầm cao mới. Chỉ có điều tầm cao này chả ai muốn được nhắc đến hết trơn. Tên sau game vậy, Manhunt đặc biệt là Manhunt 2 thể hiện được toàn bộ những gì mà tựa game này truyền tải: săn người. Người chơi sẽ vào vai một tù nhân với nhiệm vụ duy nhất: giết toàn bộ những kẻ mà bạn thấy ở trên đường bằng bất cứ cách nào, bằng mọi loại vũ khí. Đương nhiên, đi kèm theo đó là hệ thống máu me chân thật khi đầu rơi máu chảy. Và mọi việc còn tệ hại hơn những cái cốt truyện không thể biện hộ gì được. Nhân vật chính của chúng ta là một tên tử tù, được một tên trùm băng đảng cứu thoát khỏi cửa tử. Thế nhưng sống trên đời đâu có gì dễ dàng như vậy. Tên tử tù phải thực hiện một thỏa thuận với tên trùm, chính là giết hết những kẻ trong một khu vực hắn chỉ định để tên trùm sản xuất chương trình thực tế. Nghe có chịu nổi không? Đã thấy Rockstar cũng rất sáng tạo khi giới thiệu hàng trăm phương pháp để có thể săn người một cách nhanh chóng và mang lại hiệu quả máu me chất lượng nhất. Chắc chắn nói về độ chân thật thì so với game hiện đại bây giờ thì Manhunt không có cửa, nhưng con game này phát hành vào những năm 2003 đấy. Thời điểm đó chẳng có mấy tựa game nào lại mô tả sự giết chóc một cách chân thật và đáng sợ hơn Manhunt đâu. Nhưng tất cả vẫn chưa phải là điều kinh khủng nhất. Điều làm người ta sợ hãi chính là game thủ dần mất đi nhân tính của mình khi chơi trò chơi này, từng chút một. Nếu như ở những kẻ thù đầu, bạn còn lo ngại hay thấp thỏm lo lắng khi hạ gục một kẻ, thì càng về sau chúng ta càng như dấn thân vào cuộc đi săn mà quên đi mất bản thân mình đang làm một chuyện vô cùng tàn nhẫn. Sự say máu làm chúng ta quên mất rằng chúng ta đang săn đuổi con người, những kẻ không đụng chạm đến chúng ta chứ không phải là quái vật, người ngoài hành tinh hay kẻ thù chi hết. Dù cho càng về sau, những người mà chúng ta săn giết còn ghê tởm hơn như là bọn ấu dâm, bọn diệt chủng, bọn cuồng tín, vân vân và mây mây, nhưng chúng ta giết chúng, chẳng phải chúng ta còn là thứ tệ hại hơn chúng hay sao?
Vì lẽ đó, không có gì lạ khi tựa game này bị cấm ở rất nhiều quốc gia về tính bạo lực và khuyến khích bạo lực của nó mà chưa hề có dấu hiệu được gỡ bỏ lệnh cấm. Bản thân Mi Game cũng thấy cấm vậy cũng hợp lý, chả có gì phải thương xót cả. Một tựa game quá bạo lực để có thể chơi và tận hưởng được. Nếu như mấy game ở trên bị cấm vì quyền con người, thì mấy cái con game mobile bị cấm vì một lý do hết sức lãng nhách, nổi tiếng không đúng thời điểm. Black Incorporated chính thức bị cấm tại Trung Hoa đại lục. Vụ này chắc là không có gì xa lạ với anh em game thủ, khi mà cái thông tin tựa game này bị cấm chắc giờ ai cũng biết hết trơn. Nhìn qua thì tựa game Black Incorporated không có gì quá đáng để bị cấm cả, khi mà nó chỉ là một con game mô tả việc người chơi, kẻ nắm giữ những loại virus nguy hiểm nhất thế giới, sẽ quyết định xem mình nên để virus bùng phát ở đâu để nhanh chóng lây nhiễm 100%. Nói chung thì gameplay đơn giản, dễ hiểu, không quá thách thức nên cực kỳ thích hợp để chơi giết thời gian, nhưng bị cái không đúng với thời điểm xíu nào. Thế giới đang trải qua một cơn đại dịch lớn bởi con virus Covid-19, khi mà số lượng người nhiễm đang ngày càng gia tăng, trong khi việc tìm kiếm phương thuốc chữa trị hay vaccine vẫn còn đang nghiên cứu. Những ca bệnh đầu tiên được phát hiện tại Vũ Hán, Trung Quốc, và chỉ trong một thời gian ngắn sau, nó đã lây lan ra toàn thế giới và cướp đi mạng sống của hàng ngàn người và hàng triệu người bị lây nhiễm sau đó. Kéo theo là toàn bộ nền kinh tế cũng bị chững lại, khi con người giờ không thể đi làm, không thể tiếp tục tiếp xúc với nhau để kinh doanh sản xuất gì cả. Chỉ có riêng Mi Game tụi mình vẫn ra video đều cho anh em coi đấy nhá. Rất nhiều ngành nghề bị đóng băng, nhiều người bị thất nghiệp và tổn thất lẫn thiệt hại là khó mà đong đếm hết. Tất cả chỉ vì dịch cúm thông thường. Trong số đó, Trung Quốc là quốc gia bị chỉ trích nhiều nhất khi đã không thông báo rõ ràng và minh bạch về dịch bệnh, cũng như không có những biện pháp cụ thể và trốn tránh trách nhiệm liên quan về thiệt hại mà dịch bệnh đã gây ra. Nhưng nguồn tin còn cho rằng chính Trung Quốc là nước đã tác động với Tổ chức Y tế Thế giới WHO để họ có những thông báo có phần không chính xác và chậm trễ về tình hình đại dịch, ảnh hưởng đến việc kiểm soát dịch của các quốc gia. Và dù cho là vô tình hay hữu ý, một tựa game lấy đề tài bệnh dịch nổi lên chắc chắn là đụng chạm không nhỏ tới Trung Quốc. Thế là họ cấm luôn con game này được phát hành tại thị trường của nước mình luôn. Cái này ông bà ta hay nói là gì nhỉ? Có thật giật mình đúng không? Mà nhắc về đại dịch thì cũng nhắc nhở mọi người là dịch vẫn còn đang hoành hành và số ca lây nhiễm càng lúc càng gia tăng ở khắp nơi trên thế giới. Do tụi mình ở Việt Nam yên bình quá nên mọi người quên mất vì Covid-19 đấy. Hãy nhớ luôn luôn rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang khi ra nơi công cộng nhé. Phòng bệnh hơn chữa bệnh mà. Tựa game này thì nó hơi khác một chút khi nó chẳng bị quốc gia nào cấm cả. Vì thực tế thì nó còn không được phát hành một cách chính thức cơ mà. Thrill Kill được xem là một tựa game điên khùng, kỳ dị và là vết nhơ trong lịch sử phát triển game của EA. Bệnh hoạn, ghê tởm, quái dị là những từ miêu tả chính xác nhất về Thrill Kill, tựa game lẽ ra được phát hành ở địa ngục. Thrill Kill là một tựa game đối kháng nhiều người chơi cùng một lúc, hào như Super Smash Bros hay Brawlhalla ấy. Được phát triển bởi Virgin Interactive, sau này studio này được mua lại bởi EA. Và EA đã đưa ra quyết định được xem là một trong những quyết định sáng suốt nhất trong lịch sử của hãng game tai tiếng này, hủy phát hành hoàn toàn Thrill Kill trước ngày ra mắt 3 tuần. Lý do họ đưa ra chính là tựa game này quá sức bạo lực, sặc mùi xúc phạm tôn giáo, tình dục và tỷ thứ khác. Thực ra nói tựa game này không có những bài học mang tính nhân văn thì cũng không phải, nhưng cách thực hiện hóa của nó thì quá sức là tởm lợm. Thrill Kill nói về một bà nữ thần tên là Maruka, phỏng tên theo một vị thần trong văn hóa Sumerian, rảnh rỗi không có việc gì làm nên tổ chức một giải đấu giữa địa ngục cho vui. Giải đấu này quy tụ những linh hồn tội lỗi với những tính cách vặn vẹo và biến thái hết mức đấu với nhau để giành một vé hồi sinh trở lại. Chuyện sẽ chẳng có gì nếu như những kẻ tham gia đều là những tên sát nhân, biến thái hoặc thần kinh không có chút gì bình thường, mà nội việc suy nghĩ cho bọn chúng sống lại thôi là đã chống lại loài người rồi, chứ đừng nói tổ chức cái giải đấu này để bọn chúng trổ tài nữa. Để anh em có thể hiểu rõ hơn tại sao cái game tởm như thế này, hãy nhìn sơ qua về cái lý lịch trịnh ngang của mấy đối thủ tham dự. Một thằng vĩ cuồng muốn trở thành tổng thống và luôn ví mình như là Napoleon, một mẹ thư ký bị cuồng dâm tự tay giết chồng và em gái mình vì ngoại tình, một cặp anh em sinh đôi dính vào nhau mà không có chân với sở thích ăn thịt đồng loại, và một tay cảnh sát bị biến chất và trở thành kẻ giết người hàng loạt bị chặt cụt hai tay. Đấy, mấy ông nói nghe xem tại sao tôi phải cho cái đám này sống lại cơ chứ? Nhốt chúng vào một chỗ ở địa ngục đã là công đức vô lượng rồi. Và EA cũng hiểu được chuyện đó, nên dù bị cộng đồng game thủ chửi từ trên xuống dưới vì những hành động không đẹp của mình, quyết định dẹp luôn cái game này quả thực là vô cùng đúng đắn. Tuy vậy, vài nhân viên cũ thì thấy làm vậy là không công bằng nên mới quyết định leak cái bản game hoàn chỉnh ra, và thế là người ta biết đến Thrill Kill, một tựa game kinh tởm và quái thai bậc nhất mà ngành game từng sản xuất ra, và họ càng thêm ủng hộ cái quyết định này của EA. Và như tụi mình nói ở trên, game này giờ khó kiếm mà chơi lắm, hoặc có đi nữa cũng đến từ các nguồn không đảm bảo. Mi Game khuyên là anh em cũng đừng có quá tò mò và đao cái của nợ này về chơi, nhiều khi đao game xong lại hối hận vì hành động chơi ngu của mình đấy. Cái tên cuối cùng để chốt lại video này thật bất ngờ chính là một trong tựa game sinh tồn nổi tiếng nhất thế giới hiện nay, PUBG Mobile.
Chính xác thì PUBG Mobile đã dính một lệnh cấm vĩnh viễn tại Ấn Độ, một trong 5 nền kinh tế lớn nhất thế giới, và lý do cho lệnh cấm này sau khi một khuyến cáo được đưa ra từ hai bang lớn của nước này. Đúng luôn, cái lo lắng sợ hãi của anh em game thủ Việt Nam trong bữa cơm tối quây quần bên gia đình vào đài VTV hay Vĩnh Long lại là chuyện thật. May mà lần này người dính đạn lại là Ấn Độ. Lệnh cấm này xuất phát tại các bang có tên là Gujarat, Jammu và Kashmir. Những người cầm quyền ở đây cho rằng tựa game này quá là bạo lực, nó sẽ ảnh hưởng tới giới trẻ, tới suy nghĩ và hành vi của họ bla bla bla. Thế nên con game mobile này đã bị cấm ở hai bang này. Dù cho việc cấm game có làm giảm thiểu việc suy đồi đạo đức của người trẻ không thì không ai chắc chắn cả. Mà dị ở một chỗ, phiên bản trên di động thì bị cấm, chứ phiên bản trên PC thì chả có ai đụng đến. Chắc có lẽ thị trường di động tại Ấn Độ quá đông đảo và sức ảnh hưởng của PUBG Mobile lớn hơn bản PC rất nhiều. Nguyên nhân sâu xa của lệnh cấm này có đến từ lời phàn nàn về chất lượng học hành của học sinh. Nhớ hồi trước, tụi mình từng nghe một trường đại học Ấn Độ đã cấm sinh viên của mình chơi PUBG sau 9 giờ tối. Vì số lượng sinh viên cày game đêm sau ngủ gục trên giảng đường ngày càng nhiều, có lẽ còn rất nhiều những trường hợp khác xảy ra mới dẫn đến lệnh cấm này. Gì chứ mấy cha Ấn Độ thì cũng ghiền game dữ dội lắm. Trường hợp của PUBG Mobile nhìn hao hao cũng như trường hợp của Fortnite tại Úc, khi tựa game này xém chút nữa đã bị cấm tại Úc sau một chương trình phóng sự. Nội dung phóng sự đó là một người dẫn chương trình đã phỏng vấn các cậu bé về việc chơi Fortnite và cậu bé đã trả lời đại loại như chỉ cần bắn chết đối phương là giành chiến thắng thôi. Nhiều đó câu cú cũng để trigger những người lớn, dù cho tựa game này chả có chút gì gọi là bạo lực cả. Cũng may, Úc đã khá tỉnh táo trong chuyện này nên Fortnite vẫn cứ an toàn. Còn về PUBG Mobile thì tương lai của nó tại Trung Quốc ảm đạm hơn nhiều. Nó đã không được lòng chính quyền rồi, tựa game này lại còn có xuất thân từ Trung Quốc và do Tencent phát hành. Mấy ngày nay, tình hình biên giới của hai bên Trung Quốc và Ấn Độ đang vô cùng căng thẳng. Phong trào bài trừ hàng tàu tại Ấn Độ đang nổi lên càng lúc càng nhanh và được khởi xướng bởi các diễn viên nghệ sĩ của đất nước họ. Game online cũng không thể thoát khỏi phong trào đó. Các tựa game có xuất xứ từ Trung Quốc cũng lần lượt bị gỡ bỏ. May mắn là PUBG thì vẫn chưa được đụng đến, nhưng tương lai sau này có tươi đẹp cho con game này hay không thì chả ai nói trước được. Thế là Mi Game đã đi qua mấy tựa game bị cấm tại các nơi rồi đấy, và cả các con game đừng nên tồn tại trên đời này thì hơn. Vẫn cứ nhắc nhở mọi người là nước ta tuy thoáng thì thoáng thật, nhưng mà cũng nên chơi game điều độ và biết điểm dừng. Mới này, VTV cũng phải đưa tin về những hệ lụy của game online thì cũng bắt đầu căng rồi đấy. Mà vào hè rồi nhở. Chúc mọi người, đặc biệt là các bạn học sinh có một mùa hè thật sôi động và đáng nhớ. Tốt nhất là nên đi ra ngoài vận động, tham thú cái mới cho biết mình biết ta đi. Đừng cắm đầu vào game hoài không là bị la đấy. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game. Còn nếu các bạn muốn tụi mình phân tích tiếp câu chuyện của bất kỳ tựa game nào, đừng ngại ngần mà hãy để lại comment cho tụi mình biết. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.